Hello, my dear students, and welcome back to the series of introducing the way to learn tiếng Anh for Global Success series. Xin chào các con, chào mừng các bạn quay trở lại với những video cô Thủy hướng dẫn các con cách chúng ta sẽ học từ vựng, ngữ pháp và các kỹ năng liên quan đến các đơn vị bài học trong chương trình sách giáo khoa tiếng Anh lớp 10 Global Success. Và với giáo trình này thì chúng ta là một trong những cuốn sách mà được thực hiện trong chương trình giáo dục phổ thông 2018. Và cô giáo hy vọng rằng những video này thì sẽ hữu ích cho các con trong cái tiến trình học tập của các bạn. Chúng ta đã đi qua 9 đơn vị bài học, một bài Getting Started, một bài Review. Và đến đơn vị bài học số 10 chúng ta sẽ có Our Summer Holidays, kỳ nghỉ hè của chúng ta. Ok, và cô giáo bất bí với các bạn là cô giáo làm cái video này trong khoảng thời gian cô giáo đang nghỉ hè. Ok, chúng ta cùng xem với chủ đề Summer Holiday thì chúng ta sẽ có những từ vựng nào, có cấu trúc câu nào liên quan đến chủ đề Summer Holiday for you. Alright, so now let's get started with look, listen and repeat of lesson 1. Yeah, we have different people here. And where can you guess where are they? Alright, now listen. Just listen, look and listen. Unit 10. Our Summer Holidays. Page 68. Lesson 1. Activity 1. Look, listen, and repeat. A. I was in the countryside last weekend. That's great. B. Were you in the countryside last weekend? No, I wasn't. I was in the mountains. Ok, như vậy các bạn đang nói chuyện với nhau về những cái điều mà các bạn đã trải qua đúng không? Và các con thấy rằng là cái động từ to be ở đây nó hơi khác với từ chúng mình là I am, rồi bây giờ là he is, bây giờ là I was. Ở đây chính là biểu hiện của thì hiện tại đơn, thì quá khứ đơn các con nhá. Tớ đã ở vùng quê cuối tuần trước đấy, tức là bạn cuối tuần bạn về quê chơi đúng không? Và bạn con gái có nói là that's great, rất là tuyệt vời. Và bạn ấy hỏi là bạn cuối tuần trước bạn có về quê không? Đúng không? Và bạn nữ trả lời là no, I wasn't. Và các con nhìn thấy tranh thì bạn ấy đang ở đâu đấy? Bạn đang ở vùng núi đúng nhỉ? Bạn ấy đi du lịch ở vùng núi. Okay. Now listen again. I was in the countryside last weekend. That's great. Were you in the countryside last weekend? No, I wasn't. I was in the mountains. All right. Yeah. Now, như vậy chúng ta sẽ có mẫu câu hỏi là bạn có ở đâu vào cuối tuần trước, đúng không nào? Và chúng ta còn nếu con có thì sẽ là yes, và nếu mà không thì sẽ là no, I wasn't. Okay? So we have different activities and different places here. The first one is At the zoo. at the zoo. Okay? On the The beach. beach. Và chúng mình nhớ At the zoo. với các địa điểm khác nhau thì chúng ta đi kèm với các giới từ khác nhau các con này. Okay? On the beach. On the beach. At the campsite. At the campsite. In the countryside. In the countryside. Okay? Chúng ta có hai giới từ at. At the zoo. At the zoo. At the campsite. Ở một địa điểm cụ thể nào đấy chúng ta dùng giới từ at, đúng không? Còn ở một địa điểm lớn hơn. In the countryside. Ở bên trong của cái vùng đấy, đúng nhỉ? And On the on the beach. beach là chân của cái con chạm lên cái bờ biển. Đấy, thì chúng ta sẽ dùng giới từ on. Alright. Now, so next one. Let's get started. Were you at the zoo last weekend? Yes, I was. Were you at the zoo last weekend? Nó sẽ đọc là weekend. Con nhá. Yes, I was. Okay. Were you on the beach last weekend? No, I wasn't. No, I wasn't. Were you on the beach last weekend? Okay. Con hỏi là you thì sẽ trả lời là ai đúng không? Nhưng hỏi là you ở động từ quá khứ thì sẽ là were. Và câu trả lời sẽ là was. Nhớ cách phiên âm của từ con nhé. Were you at the campsite last weekend? Yes, I was. Were you at the campsite last weekend? Yes, I was. Were you in the countryside last weekend? No, I wasn't. Were you in the countryside last weekend? No, I wasn't.
Yeah, and we have different different place here. And let's check. Were you at the zoo last weekend? Were you at the zoo last weekend? Okay. Đó, con nghe cô giáo đọc và cái cách đọc của cô cũng rất là sát với cái cách đọc của bạn ấy đúng không? Thế nên chúng ta sẽ đọc và con nhìn cái khẩu hình của cô. Đấy thì chúng ta đọc từ chính xác hơn. Were you at the zoo last weekend? Yes, I was. Yes, I were. Were you on the beach last weekend? Were you on the beach last weekend? No, I wasn't. No, I wasn't. So campsite, right? Were you at the campsite last weekend? Were you at the campsite last weekend? Yes, I was. Yes, I was. Was. And Were you in the countryside last weekend? were you in the countryside last weekend? No, I wasn't. No, I wasn't. Okay. Yeah. Now listen and take. Các con nhìn cách tranh đúng không? Các bạn ở đâu đấy? Con nghe cái thông tin đó là đúng hay sai để các con lựa chọn đáp án A hoặc là B. Chúng ta đánh dấu tích nhá. Alright, let's get started everyone. Page 69. Lesson 1. Activity 4. Listen and tick. 1. Hi, Nam. How are you? How are you? I'm fine, thank you. Were you on the beach last weekend? Yes, I was. On Two. the beach last weekend? On the beach. Okay, yes, I was. 2. Hello, Mai. How are you? Fine, thanks. Were you in the countryside last weekend? No, I wasn't. No, like I was at the zoo. the zoo. Yeah. All right. Now, do you listen and take for this one already, right? And this. Oh. Okay, now look, complete and read. Các con nhìn và các bạn sẽ điền các từ còn thiếu với các bức tranh chúng ta có ở đây nào. Number 1, I was at the campsite. Okay, campsite yesterday. I was zoo. We have giraffes here. Okay, at the zoo last weekend. Were you in the mountains last weekend? No, I wasn't. I was in the countryside. Okay, con nhìn thấy đây bạn ấy có con này là con nghé con đúng không? Young buffalo. Trẻ trâu đây đúng không? Okay, con trâu đây là con trâu hay con bò nhỉ? Con này giống con bò hơn. Okay, so were you on the beach yesterday? Và câu trả lời là yes or no. I was chứ không phải I wasn't. Đúng không? Như vậy đáp án sẽ là yes. Alright. Và đến phần let's sing, chúng ta cùng hát. Thì các con thấy chúng ta có cấu trúc là were you on the beach yesterday? Yes, I was. Okay. No, I wasn't. Chúng ta cùng thưởng thức âm nhạc và chúng ta sẽ đọc và chúng ta hát theo lời bài hát các con nhé. Page 69. Lesson 1. Activity 6. Let's sing. Let's sing. Were you on the beach yesterday? Were you on the beach? Were you on the beach yesterday? Yes, I was. Yes, I was. I was on the beach yesterday. Were you on the beach? Were you on the beach yesterday? No, I wasn't. No, I wasn't. I was in the countryside yesterday. Alright, let's sing along to it. And the next one. Như vậy ở bài 10 lesson 1 chúng ta sẽ có were you on the beach yesterday? Yes, I was or no, I wasn't. Đó là mẫu câu chúng ta nhấn mạnh.
Tiếp theo mời các bạn sẽ đi đến đoạn hội thoại số 2 để các con đoán xem được rằng là có mẫu câu nào liên quan đến our summer holidays here. Alright. Các bạn nhìn. Cô giáo đi nhanh quá rồi. Chúng ta đi đến đoạn hội thoại trước nhé. Các con nhìn câu chuyện của các bạn. Đấy, và một số cái địa danh các con thấy đây đúng không? Nào, chúng ta nghe và nhìn trước. Sau đó cô giáo sẽ hướng dẫn các con nhé. Page 70. Lesson 2. Activity 1. Look, listen, and repeat. A. Were you in London last summer, Mary? No, I wasn't. B. Where were you last summer? I was in Tokyo. Wow, I was in Tokyo. Vẫn là cấu trúc ở trong lesson 1 chúng ta đề cập đến. Were you in London last summer, Mary? Chúng ta gọi tên thêm của các bạn vào thôi đúng không? No, I wasn't. Và con trai muốn hỏi rõ thêm là bạn ấy đã đi đâu đúng không? Bạn đã đi đâu vào mùa hè trước đấy? Where were you last summer? Và Mary trả lời là I was in Tokyo. Okay. Yeah, và chúng ta cùng có cấu trúc câu đó là where were you last summer? I was in cộng với cả thành phố. Chúng ta có các con còn nhớ tên các thành phố của các bạn đến từ các quốc gia khác nhau không? Okay, yeah, right now we have London, Sydney, Tokyo and Bangkok. Không biết cô chú đọc như thế có đúng không nhỉ? Now let's check. London, Sydney, Tokyo, Tokyo, Bangkok. Okay, chắc là đúng không con? Okay, where were you last summer? Where were you last summer? I was in London. Where were you last summer? I was in London. Okay. Where were you last summer? I was in Sydney. Where were you last summer? I was in Sydney. Okay. Where were you last summer? I was in Tokyo. Where were you last summer? I was in Tokyo. Where were you last summer? I was in Bangkok. I was in Bangkok. Okay. Yeah. Alright. Bây giờ chúng ta sẽ có các địa danh khác nhau, đúng không? Và chúng ta sẽ có câu trả lời của bạn. Cùng là câu hỏi where were you last summer? Nhưng chúng ta sẽ có câu trả lời khác đi đúng không con? Các con nhìn thấy tranh ở đây thì chắc chắn sẽ là Bangkok. Okay. Cô Thủy đúng này. I was in Bangkok. I was in Bangkok. Bangkok. Alright, and Sydney, right? Đây là nhà hát Opera Sydney đúng không? Opera Sydney House. Okay. I was in Sydney. I was in Sydney. Con thấy đồng hồ Big Bang không? I was in London. I was in London. And Tokyo, right? Yeah. I was in Tokyo. I was in Tokyo. Okay. Yes, now you're going to listen and match different people to go to different place. Các bạn khác nhau thì các bạn sẽ đi đến các thành phố khác nhau vào mùa hè trước. Đấy, chúng mình sẽ nghe và chúng mình sẽ nối các từ với các bạn nhé. 1. Where were you last summer, Mai? I was in Sydney. Cô thử đoán đúng này, Sydney. 2. Where were you last summer, Bill? Bill. I was in Bangkok. Bangkok. Okay. 3. So go there here. Where were you last summer, Mary? Mary. I was in Tokyo. Tokyo, right here. 4. Where were you last summer, Nam? Now, I was in London. in London. Okay. All right. Yeah, and let's check the answer. Okay, good. And the next one. Chúng ta sẽ cùng nhìn này, các con hoàn thành và các bạn sẽ đọc to các mẫu câu chúng ta có nhé. Chúng ta đều có ở đây đó là gì? Các cái địa danh của các thành phố, đúng không? Where were you last summer, Mai? I was in London. Okay. Is it a big city? Yes, it is. Where were you last summer? Có nhìn cái từ where bên này đúng không? Where were you last summer now? I was in Sydney. Were you in Sydney too? Câu trả lời của chúng ta có là wasn't. Như vậy câu trả lời là
No, I wasn't. Right? Ok, và đến phần tiếp theo thì các bạn sẽ kết hợp với nhau để tạo, mỗi bạn sẽ có một cái tờ giấy, các bạn ghi các cái câu ra và chúng ta sẽ xếp lại sao cho thành vị trí chính xác nhất, đúng không? Where were you last summer? Ok, cái trò chơi này các con sẽ làm ở trên lớp cùng với cả các bạn của các con nhé. Ok, lesson 3, we have the phonics and the revision of reading and writing skills. Chúng ta có âm and e. Ok, các con cùng nghe nào. Page 72. Lesson 3. Activity 1. Listen and repeat. Were. Were You on the beach last summer? you on the beach? Summer? Where? Where Where were you last weekend? were you last weekend? Thì các con nhìn thấy cùng là chữ E-R-E nhưng đây là were, đây là where, ok? Rồi, chúng ta sẽ đọc này. Where, I'm sorry. Were you on the beach last summer? Where were you last weekend? All right. Yeah, now you listen and circle. Con nghe thì câu nào thì các bạn sẽ đánh dấu. Con sẽ chọn đáp án ABC nhé. Page 72. Lesson 3. Activity 2. Listen and circle. Listen and circle. 1. Where were you last summer? Where, not were. 2. Okay. Were you at the campsite yesterday? Were you at the campsite yesterday? Thì chúng ta sẽ có âm em âm Okay. And yes. For this one, let's chant. Chúng ta vẫn có từ were và từ where. Đó, các con nhớ chúng ta sẽ đọc có cái cách đọc của từ nó khác đi. Nhưng vẫn là cấu trúc câu chúng ta bám sát ngay từ đầu buổi học các con nhé. Từ lesson 1 thì đúng hơn. Were you at the campsite yesterday? Yes, I was. Yes, I was. Where were you last summer? I was on the beach. Were you on the beach yesterday? No, I wasn't. No, I wasn't. Where were you last summer? I was in the countryside. Now let's turn to the review about reading. Các con sẽ đọc và các bạn sẽ hoàn thành câu. Chúng ta sẽ đọc và chúng ta sẽ hoàn thành. Đây, cô sẽ cho nhỏ lại như thế này nhá. Chúng ta sẽ đọc và chúng mình sẽ hoàn thành các cái thông tin còn thiếu này. Cô sẽ đọc qua và chúng ta sẽ cùng chúng mình hiểu về hai câu chuyện của các bạn như thế nào nhá. Alright, I'm Mai. Last summer, I was on holiday in London. The city was busy. The food was good. The people were helpful. My holiday was great. Tớ là Mai này. Mùa hè trước tớ có kỳ nghỉ ở thành phố London. Thành phố thì rất là tấp nập. Đồ ăn thì rất là ngon. Mọi người đấy rất là hay giúp đỡ. Kỳ nghỉ của tớ ở đấy rất là tuyệt vời. My name is Tony. I was on holiday in Hạ Long Bay last summer. The bay was beautiful. The food was excellent. The people were friendly. My holiday was great. Có thấy có hai cái câu chung của các bạn. Kỳ nghỉ của các bạn rất là tuyệt vời. Tớ tên là Tony này. Tớ có kỳ nghỉ ở Vịnh Hạ Long mùa hè trước. Vịnh thì thật là tuyệt vời. Đồ ăn thì rất là xuất sắc, rất là ngon rồi. Mọi người ở đấy thì rất là thân thiện. Kỳ nghỉ của tớ rất là đáng nhớ. Và chúng ta sẽ có các câu trả lời như thế nào đây? Last summer, Mai was in London and Tony was in Hạ Long Bay. Okay. London was busy. Hạ Long Bay was beautiful. Is that? The people in London were helpful.
Mọi người ở thành phố London thì rất là hay giúp đỡ, đúng không? Và mọi người ở Hạ Long thì rất là thân thiện. The holiday was great. Okay. Oh, very nice. Rất là tuyệt vời. Okay. Yeah. Và chúng ta có một bài đọc I am, vẫn là cô Thúy. I was on holiday in some Beach, for example. With my family, the food was beautiful. The beach, I'm sorry. Ý cô muốn nói là cái bãi biển đấy thì rất là đẹp, buổi sáng ít người đi lại, đúng không? Was beautiful. The food was good. People were friendly. And my holiday was great. Đó là kỳ nghỉ của cô. Thế còn kỳ nghỉ của các con như thế nào? Chúng mình hãy viết tên của các con và các bạn viết vào vở của các bạn. Kỳ nghỉ của các bạn nhé. Còn với phần project thì các con sẽ làm gì? Con kể về kỳ nghỉ của con ở đâu đấy. Con kể về đồ ăn thì như thế nào, bãi biển thì ra làm sao, đúng không? Có các hoạt động như thế nào. Ok. Sau đó là chúng ta sẽ con người ở đó thì như thế nào, và các bạn sẽ trình bày với các bạn ở trong lớp của các con. Alright. So that's all was our lesson about Unit 10. I hope that you have a wonderful explanation for the unit. Thank you and see you in the next video. Goodbye, everyone.